Mất 70 triệu đồng để đặt ten động mạch vành nhưng mà cuối cùng cũng chỉ sống thêm được có hơn 1 tháng. Chỉ vì không hiểu rõ được gốc rễ của vấn đề, đó là nguyên nhân nào khiến cho bản thân của mình phải đặt ten. Thì cách đây 2 năm, ở làng của Hàng Thuận có một chú ngoài 50 tuổi đang làm ở đồng thì tự nhiên đổ lăn và nằm ra ruộng. Và mọi người thì có xúm lại gọi người nhà và đưa đi cấp cứu. Thì chú đã được bệnh viện phẫu thuật tim, đặt ten động mạch vành. Và sau đó thì mình thấy chú về nhà thì chú có đi lại, đi bộ quanh làng rồi đạp xe, nhưng mà chú không làm đồng nữa và không có dấu hiệu gì bất thường cả. Nhưng mà tầm hơn 1 tháng sau thì chú lại lên cơn đau tim trở lại ở trong đêm, và gia đình thì có đưa đi cấp cứu. Đến bệnh viện thì chú đã không qua khỏi. Và trong năm nay thì cũng tại làng của mình, mới cách đây tầm có 3 tháng thôi, là có một bác gần 70 tuổi là chỉ trong vòng 2 tháng là đã phải lên đến Hà Nội đặt ten tới 2 lần. Và 2 lần đó thì bác đặt tổng cộng là 3 cái ten, mất hơn 100 triệu đồng. Chính vì thấy càng ngày càng có nhiều người phải đặt ten động mạch vành như vậy, cho nên là Hoàng Thuận phải nói về cái vấn đề đặt ten này. Nó chỉ là cái giải pháp tạm thời cấp cứu các bạn thôi. Còn nếu các bạn muốn sống lâu dài, sống khỏe mạnh thì các bạn cần phải hiểu rõ được gốc rễ của vấn đề. Các bạn dành ra từ 1 đến 2 phút để xem video của Hoàng Thuận, nhưng mà các bạn sẽ có thêm được nhiều năm sống khỏe mạnh và không phải lo sợ nhiều căn bệnh nữa đấy. Thì để các bạn dễ hình dung, các bạn hãy nhìn vào đây. Các bạn cần phải trả lời câu hỏi, đó là tại sao chúng ta phải đặt ten? Các bạn hãy trả lời câu hỏi này. Tại sao chúng ta phải đặt ten? Đó chính là do động mạch vành bị hẹp. Khi động mạch vành của các bạn nó bị hẹp, thậm chí là nó bị tắc rồi, thì máu huyết nó không lưu thông qua đó nữa, và nó sẽ không đem được các dưỡng chất, các oxy đến nuôi dưỡng các mô cơ của trái tim. Và trái tim nó sẽ không hoạt động bình thường được nữa, và thậm chí là nó sẽ ngừng hoạt động. Và khi trái tim của chúng ta ngừng hoạt động thì các bạn có câu trả lời đấy. Và các bạn sẽ trả lời tiếp, đó là nguyên nhân nào khiến cho động mạch vành của chúng ta bị hẹp. Để tìm ra được gốc rễ của vấn đề, các bạn cần trả lời câu hỏi, đó là nguyên nhân nào khiến cho động mạch vành của chúng ta bị hẹp. Đó chính là đến từ các mảng xơ vữa và lượng mỡ trong máu cao. Mỡ trong máu cao. Đây đã thực sự là gốc rễ của vấn đề chưa các bạn? Mảng xơ vữa và mỡ trong máu cao đã thực sự là gốc rễ của vấn đề khiến cho việc cơ thể của chúng ta phải đặt ten chưa? Chưa đâu các bạn. Các bạn hãy trả lời tiếp câu hỏi, đó là nguyên nhân nào khiến cho các mảng xơ vữa xuất hiện ở trong thành động mạch của chúng ta? Nguyên nhân nào khiến cho lượng mỡ trong máu của chúng ta cao? Đó chính là đến từ chế độ ăn uống sai lầm. Chế độ ăn uống sai lầm. Vạn bệnh vào từ miệng các bạn ạ. Không phải tự nhiên mà nó lại xuất hiện các mảng xơ vữa hay là lượng mỡ trong máu cao đâu. Cơ thể này do thức ăn tạo thành. Khi các bạn ăn uống sai lầm thì nó sẽ gây ra các mảng xơ vữa và lượng mỡ trong máu cao. Chế độ ăn uống sai lầm gây ra các mảng xơ vữa và mỡ trong máu cao. Đó chính là việc các bạn sử dụng các loại dầu ăn chế biến công nghiệp có hydro hóa, rồi sử dụng các loại thức ăn nhanh, chiên rán, sử dụng quá nhiều đường tinh luyện, rồi sử dụng các loại bánh kẹo ngọt, uống các loại nước ngọt có ga, rồi sử dụng các loại đồ uống có cồn, bia rượu, rồi ăn quá nhiều đạm mỡ động vật, thịt đỏ. Đó chính là nguyên nhân tạo điều kiện cho các mảng xơ vữa và lượng mỡ trong máu xuất hiện. Đây chính là gốc rễ của vấn đề chế độ ăn uống sai lầm. Còn bình thường nếu các bạn chỉ đặt ten thì tức là các bạn đang khắc phục ở đây thôi. Các bạn dẹp được cái đoạn hẹp này đi rồi, nhưng mà các bạn vẫn tiếp tục ăn uống sai lầm thì nó lại xuất hiện cái đoạn hẹp ở bên này, đoạn hẹp bên này, và các bạn lại phải tiếp tục đặt ten nữa. Còn khi các bạn thay đổi chế độ ăn uống này đi và các bạn kết hợp với việc tập luyện vận động thì máu huyết cơ thể nó được lưu thông và nó không xuất hiện thêm các mảng xơ vữa và lượng mỡ trong máu nữa. Thì như vậy là động mạch vành của bạn nó sẽ không bị hẹp, và lúc đó thì các bạn không cần phải đặt ten. Còn nếu các bạn chỉ tập trung đặt ten ở đây thôi mà các bạn không thay đổi chế độ ăn uống sai lầm thì nó lại bị hẹp chỗ khác, và các bạn cứ lại phải tiếp tục quay trở lại bệnh viện để đặt ten nữa.